Thầy nói mô hình MVC luôn tồn tại 3 lớp, nhưng backend không có UI, liệu có view không thầy? Trước hết, em hãy cho thầy biết model trong backend làm gì đã. Model trong backend quá rõ luôn thầy, xử lý logic, dữ liệu, kết nối DB và lưu trữ dữ liệu. Còn controller thì tiếp nhận yêu cầu từ client, sau đó gọi model để xử lý truy vấn dữ liệu từ DB. Em đã biết API thuộc backend rồi, vậy nó nằm ở lớp nào em? Em hiểu rồi, API nằm ở view ạ. Sai, controller là lớp định nghĩa, quản lý API và gọi hàng xử lý nghiệp vụ đã định nghĩa trong API. Vậy view đâu thầy? Hiểu controller trước đã, các em tương tác frontend qua UI. Và controller backend hứng yêu cầu từ frontend thông qua API, không phải user request cho backend. Sau khi nghiệp vụ xử lý xong, controller sẽ trả lại dữ liệu cho frontend thông qua view. Nhưng BE có giao diện đâu mà có view thầy? Em dùng browser gọi API, em thấy browser trả về giá trị. View đó em, view backend là giá trị đó. Khi frontend muốn pass giá trị luôn phải biết format truyền về ra sao, đó là lý do giá trị cũng là view.